Xin chào quý vị, mình là Hùng Đinh, kênh YouTube của Hùng Đinh. Sáng trước khi mình đi làm thì mình cho cá ăn. Thì hôm nay mình cũng muốn chia sẻ một chút đôi điều về cái hồ cá của mình nha. Tại vì mấy tháng trước hồ cá của mình rất là xanh và đục. Mình cũng coi YouTube, coi này kia và nghiên cứu lại cái dàn lọc của mình. Thì mình cũng rút ra được một kinh nghiệm cho những người nuôi cá ở Mỹ. Nước các bạn thấy không, nước nó rất là trong mà không có một miếng thuốc nào men nào trong đó nha quý vị. Thì mình đã đặt một cái dàn lọc mới, không phải dàn lọc mới mà hai dàn lọc cũ của mình không, hồi xưa mình không có biết cách làm á, mình không có biết cách làm nên là mình làm cái dàn lọc nó không có hiệu quả, vừa tốn điện mà mình không có biết làm. Giống như cái hồ của mình khoảng chừng 1.200 gallon, 1.200 tới 1.400 vòng vòng ở đó. Thì mình đã xài một cái pump khoảng 3.100 gallon per hour. Nhưng hồi xưa thì mình xài một cái 2.100 rồi cái 3.100, nhưng mà mình chia làm hai lọc thì nó không có hiệu quả nha các bạn. Xong rồi bây giờ mình chuyển thành một bộ lọc thôi. Mình chuyển thành một pump và hai bộ lọc, một đèn UV. Thì trước khi mà pump từ hồ cá mình pump lên, mình qua cái đèn UV này. Cái đèn UV này là 53W, 55W something lại vòng vòng đó. Xong rồi từ đó mình mới chia cái này ra, cái UV của mình ra, một cái là vô bộ lọc thứ nhất. Xong rồi từ bộ lọc thứ nhất này nó sẽ chảy qua bộ lọc thứ hai. Sau khi trải qua bộ lọc thứ hai thì mình có một cái thùng gọi là đá san hô và biobor. Biobor với đá san hô quý vị biết không, nó làm cho cái nước mình có thêm cái chất vi sinh. Nó vi sinh nghĩa là bacteria này thì nó tốt, rất là tốt cho cá. Nó không có ảnh hưởng gì cá mà làm tốt cho cá và làm cho nước nó rất là trong của các bạn. Nếu các bạn có ý kiến hay là có comment hay có hỏi han gì thì các bạn cứ comment cho mình ở dưới. Nếu các bạn thấy thích và chia sẻ, làm ơn nhấn một cái like cho mình. Đây cũng là lần đầu tiên mình lên mình nói chuyện với các bạn bằng anh chị em, cô chú các bạn bằng kênh YouTube của mình. Nếu có gì sai sót xin hãy bỏ qua vì lời nói. Và nếu thấy like, thấy thích, hãy nhấn một kênh subscribe, một cái like cho mình. Cảm ơn các bạn. Cái hồ cá của mình không bây giờ rất là trong, mình rất là happy với cái hồ cá hiện bây giờ. Mới có khoảng tuần lễ là mình mới làm lại khoảng tuần lễ về dàn phong. Thì bây giờ mình thấy cái hồ cá của mình rất là đẹp. Những cá này là mình order từ, tất cả đều cá là Nhật, chỉ có 1-2 con cá cũ của mình thôi. Tại vì đợt vừa rồi cá của mình bị bệnh á, mình chết, mình mới cải tạo cái hồ lại, làm lại dàn lọc. Nếu có quý vị có comment, có ấy gì tại Mỹ thì hãy comment cho mình biết. Rồi mình sẽ, nếu mà mình trả lời được, mình sẽ trả lời cho. Liên lạc với mình qua kênh YouTube của mình, kênh YouTube Hùng Đinh sửa chữa nhà cửa Mỹ. Ok, thank you các bạn, bye.